Hôm nay thì mình sẽ làm một cái loa Bluetooth mini. Thì có một cái hộp nhỏ nhỏ sẵn ở đây, thì mình sẽ làm một cái loa, lắp loa lên và sử dụng một cái module khuếch đại có tích hợp Bluetooth sẵn với cái 2 cổng đầu ra. Đang sử dụng một loa thôi. Sẽ sử dụng một cái pin laptop cũ để lái pin làm pin cho cái loa Bluetooth này.
khi dán pin và mạch khuếch đại loa vào thì chúng ta sẽ test thử. Chúng ta sẽ bật nguồn pin lên. GZB5W2. Đây là cái tên của cái module luôn. Thì chúng ta sẽ thử phát.